Apple vừa khóa sinh, các bạn nào mà update cái phiên bản OS lên 13.6.1 rồi thì các bạn hoàn toàn là yên tâm nhé. Bài bát thì hoàn toàn là ok. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn bypass iCloud ở trên phiên bản OS là 13.6.1 và áp dụng đối với iPhone 6S đến iPhone X. Đầu tiên thì các bạn sẽ tiến hành là jailbreak cái chiếc iPhone này. Cái phiên bản OS 13.6.1 thì vẫn sẽ sử dụng cái bản check riêng là 0.10.2 để jailbreak. Các bạn nào mà chưa biết cách các bạn tạo cái USB boot, check riêng và jailbreak iPhone thì các bạn có thể là xem lại những cái video trước mình đã hướng dẫn khá là chi tiết rồi. Và link thì mình cũng sẽ để dưới cái phần mô tả để cho các bạn xem nhé. Trong video này thì mình bypass iCloud ở trên chiếc iPhone 7 Plus chạy phiên bản OS là 13.6.1 và vẫn với cái chiếc laptop cùi bắp của mình, nên là các bạn yên tâm là máy tính các bạn không cần phải cấu hình cao. Như máy của mình thì đang chạy Win 7 64 bit và Win 7 thì mình vẫn bypass ok nhé. Nếu như mà các bạn bị lỗi mà quả táo nó hiện lên sớm như thế này thì các bạn sẽ tiến hành làm lại cho mình, và các bạn làm lại cho đến khi mà nó jailbreak thành công cái chiếc iPhone của các bạn nhé. Sau khi mà các bạn đã jailbreak được cái chiếc iPhone của các bạn rồi thì các bạn sẽ tiến hành là mở cho mình cái tool bypass iCloud lên nhé. Tool và check rain thì mình sẽ để ở dưới cái phần mô tả của cái video này. Công việc của các bạn lúc này là các bạn click chuột và chờ thôi. Khi mà nó báo done thì ở trên chiếc điện thoại các bạn sẽ ấn quay trở lại. Chúc các bạn thành công.